Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại. Cũng như thường lệ, hôm nay tôi tiếp tục chia sẻ cho quý vị và các bạn biết cái cách thay thế cho chiếc điện thoại Samsung J4. Trên tay tôi đây là chiếc điện thoại Samsung J4. Thì chiếc máy này đã bị bể màn hình và mất hiển thị rồi quý vị. Đây là những vết nứt của chiếc màn hình. Thì bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tôi thay thế cho chiếc điện thoại J4 này một cái màn hình mới. Qua video quý vị và các bạn thấy hay, thấy hữu ích thì hãy nhớ nhấn đăng ký, nhấn like và chia sẻ để ủng hộ Miền Trung VN. Còn bây giờ mời quý vị cùng tôi thay thế cho chiếc điện thoại này một cái màn hình. Việc đầu tiên để tháo được cái màn hình này ra khỏi chiếc máy này thì chúng ta thực hiện khò nóng cái màn hình này lên để cho keo nó mềm ra và chúng ta dễ dàng tách cái màn hình ra khỏi cái thân máy. Chúng ta thực hiện khò nóng màn hình bằng cái sấy tóc nha các bạn. Tiếp theo thì chúng ta thực hiện tách màn hình bằng cái lưỡi lam nha các bạn. Các bạn chế cái lưỡi lam cắt nhỏ ra như thế này rồi các bạn cầm cắt xung quanh cái viền màn hình. Với những chiếc điện thoại mà màn hình đã bị bể nát thì mất hiển thị thì chúng ta cứ làm mạnh tay vào. Rồi như vậy thì tôi cũng đã tách được cái màn hình ra khỏi cái thân máy này các bạn. Socket màn hình, cáp màn hình đi vào đây, chúng ta tách cái socket này lên. Đây là cái màn hình đã bị rớt bể rồi các bạn. Trước khi ráp màn hình mới vào trên cái thân máy này thì chúng ta làm vệ sinh thật sạch cái keo cũ này đi. Ở đây thì tôi có một cái cuốn keo bằng cái motor. Tôi thực hiện bằng cái này cho nó nhanh nha các bạn. Các bạn ở nhà có thể các bạn sử dụng bằng cái đầu mũi nhíp, các bạn làm sạch cái keo cũ này đi cũng được nha. Bước tiếp theo thì chúng ta lấy màn hình mới, chúng ta bỏ vào đây, gắn vào đây để chúng ta test cái độ sáng và độ nhạy của cảm ứng cái màn hình mới như thế nào nhé các bạn. Chúng ta ráp vào đây. Mình test trước khi mình vào keo chính thức cho cái màn hình vào cái thân máy. Bây giờ mình cho máy khởi động lên nha các bạn. J4 cộng nha các bạn. Rồi như vậy thì máy đã khởi động xong. Bây giờ chúng ta kiểm tra cái độ nhạy của màn hình. Rồi như vậy thì cái màn hình mới lên rất là sáng đẹp.
cảm ứng chạy cũng rất là ok nha các bạn. Đây bây giờ mình test cái cảm ứng nè, coi nó có bị mất điểm nào không nha các bạn. Rồi như vậy là ok. Bây giờ chúng ta tháo nó ra để vào keo cho cái máy, vào keo cho cái màn hình dính chặt với cái thân máy nha các bạn. Ở đây tôi sử dụng cái loại keo như thế này nha các bạn. Chúng ta bôi keo đều vào đây. Rồi như vậy công đoạn bôi keo đã xong. Bây giờ chúng ta gắn cái màn hình, vào với cái thân máy chính thức luôn nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta gắn cái màn hình vào. Cái keo dư nó hơi lồi ra ngoài thì chúng ta vuốt cái keo này đi nha các bạn. Ở đây nó còn cái lớp ni lông các bạn, nên là chúng ta gỡ nó đi, nhưng mà đây tạm thời thì mình bỏ như vậy để cho nó xịt cái màn hình cái đã. Từ từ rồi mình hãy tháo ra. Trong quá trình chờ keo nó khô thì chúng ta hãy cột cái dây thun cho cái màn hình nó khít chặt lại với cái thân máy nha các bạn. Chờ khoảng 20 phút keo nó khô rồi chúng ta hãy gỡ cái dây su này ra. Như vậy thì tôi cũng đã thực hiện thay thế cho chiếc điện thoại Samsung J4 cộng này một cái màn hình mới đã thành công. Qua video thì quý vị và các bạn thấy hay, thấy hữu ích thì hãy nhấn đăng ký, nhấn like và chia sẻ để ủng hộ. Cũng qua đây thì tôi xin chúc cho toàn thể quý vị và các bạn thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo.